vì là cái gì có lẽ là ngày hôm nay chúng ta tham dự cái hội thảo chuyên đề và hội thảo chuyên đề này không chỉ nói chỉ cho chị này mà có thể cho cả đi nữa. Thì chúng tôi rất là ấn hạnh giới thiệu ông Schwartz là giám đốc kinh doanh châu Á và châu Âu của cái hãng ScheuDentalHCM của Đức. Với cái đề tài ngày hôm nay thì ông sẽ nói về hai vấn đề. Cái vấn đề thứ nhất là vấn đề áp suất đa năng của cái mini spa. Những ngôi sao nhỏ, tôi không biết là những ngôi sao nhỏ như thế nào đấy. Cái thứ hai là một số những cái ứng dụng của cái máy ép này đối với các cái khi mà chúng ta làm ép cái hãng chỉ định tạo đắp. Sau đây chúng tôi xin thay mặt thầy học tiếp tục các khai mạc chúng ta đọc hôm nay để cho thời gian xin mời các bạn. Yes, good morning everybody. You're very welcome today to participate in my seminar. It's an honor for me being here. Before we start with the PowerPoint presentation, I would like to introduce myself a little bit. My name is Matthias and I'm a learned dental technician. After that, I studied engineering at the university. I'm with Scheu, that's the name of the company, for 19 years now. That's a very long time. And I'm the responsible sales director for Asia, Asia Pacific, Australia, New Zealand and Africa. Yeah, I'm traveling to all these countries and visiting my business partners there. You will also learn during my presentation you will also learn more about ScheuDental. Because it's a very interesting company. These are our facilities in Germany. And here you can see something very interesting on the roof of all of the buildings. There are solar panels all over. Solar panels. That is very interesting in Germany because our government decided after the Fukushima accident in Japan to shut down all nuclear plants. And now, as soon as you set up a new building, you must put these panels on the roof. This is a nice day in Germany. Normally we don't have so much sunshine. But you have a lot of sunshine here, but I've never seen any solar panel. This is one of my business ideas for Vietnam. Our company, the company was founded in 1926. Scheu. Yeah. It's a family name. It doesn't mean anything. It's just a name. Nowadays we have almost 100 employees.
And we are exporting more than half of our products to countries outside Germany. Và hơn nữa, cái sản phẩm của chúng tôi là đã được xuất khẩu sang những cái nước khác. Yeah, we have partners in more than 100 countries in the world. Và chúng tôi có đối tác với trên 100 nước trên toàn cầu. And the company is family owned. Đây là một cái công ty mà theo dạng mà của gia đình. Now we are in the third generation. Và bây giờ đã đến được đời thứ 3 rồi. Generation number 4 will join the company in maybe 4 or 5 years. Và cái đời thứ tư thì sẽ tham gia vào công việc này của công ty khoảng 4-5 năm nữa. This, by the way, is a very, very typical German structure of a company. Đây là một cái cơ cấu mà công ty nó rất là kinh điển ở tại Đức. Most of the companies in Germany are very old. Nghĩa là các công ty thì thường nó có cái lịch sử lâu năm. They are family owned. Là của một cái gia đình nào đó. And they are focused on export. Và nó tập trung vào cái chuyện là xuất khẩu hàng hóa. Our product range. Và những cái dòng sản phẩm của chúng tôi. We have everything for removable orthodontics. Chúng tôi có những cái là những cái dịch vụ chỉnh trang tốt. There are not so many companies in the world having this product range. Và cái số lượng công ty mà cung cấp những sản phẩm này ở trên thế giới thì nó rất ít. We have some items for fixed orthodontic technique. Chúng tôi cũng có một số cái sản phẩm phục vụ cho cái chỉnh hình răng mặt cố định. The pressure molding technique, Ministar Biostar, is still our most important product group. Kỹ thuật ép tạo khuôn, ví dụ như là cái Ministar hay Ministar. Then we are very strong in dental sleep medicine. Chúng tôi cũng rất là mạnh về cái lĩnh vực đó là cái y học và giấc ngủ. This, by the way, is my business idea number 2 for Vietnam. Và cái này cũng là cái ý tưởng kinh doanh đó là thứ hai của tôi đối với Việt Nam. This is a rapidly growing product group. Cái dòng sản phẩm này nó đang có phát triển rất là mạnh mẽ. Just to give you an idea, 3 years ago we sold parts for the IST snoring appliances around 5,000-6,000 pairs. Chúng ta thấy là 3 năm trước đó thì chúng tôi đã bán những cái bộ phận của cái dịch vụ mà chống cháy như này là khoảng từ 5.000 đến 6.000 cái là 3 năm trước. We are not making the appliances, of course, because we are a manufacturer. We are making the parts only. Chúng tôi không làm toàn bộ cái dịch vụ chống cháy mà chỉ cung cấp những cái bộ phận của cái dịch vụ này thôi. The appliance itself is made in the dental laboratory. Tại vì muốn làm cái dịch vụ chống cháy này chúng ta phải nhờ các cái labo mà nha khoa làm. So 3 years ago it was 5,000. 3 năm trước thì là 5.000. Last year it was 25,000. Và mới năm ngoái thì con số này đã lên là 25.000 cái. This is really good and becoming bigger and bigger. Chúng ta thấy rõ ràng đó là cái nhu cầu nó ngày càng tăng lên. And it is something very, very interesting. Đây là một cái chuyện rất là thú vị. We are conducting seminars all over the world, like today, for example. Chúng tôi cũng tổ chức những buổi thuyết trình giống như ngày hôm nay dành cho toàn thế giới. And we have the clear aligner. Chúng tôi cũng có một cái sản phẩm là clear aligner. The clear aligner is a system to move teeth with invisible splints step by step. Và đây là một cái công nghệ mà để di chuyển răng từng bước bằng những cái máy. In the morning, we will focus on the pressure molding technique and the machines. Sáng nay chúng ta sẽ nói về cái kỹ thuật mà ép khuôn với một số những cái máy ở đây. And I think after lunch there is time to go a little bit deeper into dental sleep medicine and clear aligner. Và như đây là chúng ta sẽ nói về những cái kỹ vụ mà chống cháy và cái clear aligner. So I learned that most of you are in the orthodontic field here. Is that okay? Is that correct? Đa số các chị ngồi đây là chúng ta đang làm chuyên môn với lĩnh vực chỉnh nha, đúng không? So we have got some orthodontists. Có một số các chị đã làm chỉnh nha rồi cho nên. Yes. Yes. Some doctors, dental. Có một số là dĩ nhiên các ca sĩ, đại đa số No. Okay. Yes. We have some technicians here, of course. Yeah. Good. So, pressure molding machines. những cái máy mà ép
This is difficult to translate, isn't it? Okay. This is a strange name, pressure molding technique, and I will now explain why we call it pressure molding technique. Và đây là chúng ta thấy là cái kỹ thuật mà ép khuôn, thì chúng ta sẽ coi tại sao nó có cái tên này. Yeah. And why we don't call it vacuum technique. Và tại sao chúng ta lại không sử dụng cái chữ vacuum là cái chữ thuật hút? Ministar S and Biostar. Đây là hai cái máy Ministar và Ministar. And these two versions are not in Vietnam, but this is important now here. Chúng ta thấy là có Ministar, Biostar và Ministar. We have a Biostar, that's the big one, it is not here today. Có cái Biostar là cái máy lớn thì hiện nay cái bàn này không có đem tới. 6 bar and the Ministar 4 bar. Cái Biostar thì mình thấy là 6 bar và cái Ministar thì 4 bar. We will go into a little bit into the technique of the heater, the heating tasks, and the design of the machines. Như vậy thì mình sẽ có cái phần là làm nóng, sau đó là mình có cái thời gian làm nóng và cuối cùng là những cái bộ phận của máy. Yeah, but this here is probably the most important thing of my presentation. Đây là cái điểm rất là quan trọng ở trong cái phần trình bày này. Yeah, here you can see the difference of a pressure molding machine and a vacuum machine. Bởi vì nó sẽ nói đến cái sự khác biệt giữa cái kỹ thuật mà ép với lại cái kỹ thuật hút trên không. Yeah, in a pressure molding machine, the material is pressed on the model with compressed air. Chúng ta thấy với cái kỹ thuật mà ép là chúng ta sẽ đặt cái vật liệu mà đè lên trên cái ổ hàm của chúng ta. The machines are hooked to a compressor. The compressor is outside. Sau đó là cái máy chúng ta thì nó nối với lại là một cái máy nén mà nó bên ngoài. In a vacuum machine, it is working the other way around. Còn đối với lại cái vacuum với là cái hút trên không thì nó là hoạt động ngược lại. In a vacuum machine, there is somewhere here a vacuum pump. Nghĩa là trong cái kỹ thuật này đó thì là ở bên dưới của cái mẫu chúng ta nó sẽ có một cái máy hút. A vacuum pump can only evacuate the atmosphere which is on top of us. Và như vậy đó, là cái máy bơm này đó là nó sẽ hút cái phần không khí ở phía bên trên đó. Yeah, this atmosphere has a certain weight. Và như vậy chúng ta thấy đó là cái này đó là nó sẽ có những cái trọng lượng nhất định. The weight of the atmosphere is 1 atmosphere, which is an equivalent to 1 bar, BAR. Và cái trọng lượng của cái không khí này đó là 1 bar. Yeah. So we compare 1 bar of pressure created by the vacuum machine to 6 bar in the pressure molding machine. Và như vậy lực hút của chúng ta chỉ được có 1 bar thôi, trong khi với lại cái lực nén của chúng ta đó thì nó lên tới 6 bar. Yeah, and this is the difference of these two systems. Và như vậy là mình đã hiểu được đó là hai cái hệ thống kỹ thuật này nó khác nhau. The pressure molding machine is much stronger. Nghĩa là cái kỹ thuật mà chúng ta dùng cái lực nén thì là nó mạnh hơn rất là nhiều. So at the end, the result is more precise. Và như vậy thì là chúng ta sẽ có những cái sản phẩm mà nó chính xác cao hơn. And the machine is much more versatile. Và như vậy là cái máy thì là nó sẽ nhỏ gọn hơn. Yeah. There is a display on the table, and later on you may have the opportunity to have a look at the single applications. Và chúng ta ở đây là có những cái máy gì chút xíu nữa là các anh chị sẽ có thể lên chúng ta quan sát và chúng ta làm thử. Another one comparing pressure and vacuum. Ở trên cái hình này chúng ta cũng so sánh giữa cái kỹ thuật là ép với lại cái kỹ thuật hút trên không. Pressure, pressing down the material. Và nếu cái kỹ thuật mà ép tức là chúng ta sẽ đè từ trên xuống. And vacuum, sucking down the foil on the model. Còn cái kỹ thuật hút nghĩa là chúng ta sẽ hút cho cái tấm vật liệu của chúng ta là dính lên trên cái mẫu hạt. Are there any questions so far about this? Is that understood by everyone? Như vậy là cái phần này chúng ta đã hiểu rõ cái điểm khác biệt rồi không ạ? Yeah. By the way, you can ask questions anytime. Nếu các chị nào mình có câu hỏi gì chúng ta cứ lên đây hỏi liền luôn cũng được. Okay. The heater. That's the next thing I would like to go into it. Cái bộ phận làm nóng. The heater in our machine is slightly different. The red thing here on top is the heater heating the material from this side. Chúng ta thấy là
cái đây đó là cái bộ phận làm nóng mà là nó sẽ làm nóng từ phía cái chỗ cái mà gạch đỏ theo cái hướng mũi tên. In our machine, this is later on turned around so that the heated side is on the model. Và sau đó thì cái bộ phận làm nóng này là nó sẽ được xoay để nó làm nóng cái mặt bên kia của cái vật liệu. Finally, the air comes in here and presses down the material. Và sau đó thì là cái tấm vật liệu của chúng ta nó mới được đè lên trên cái mẫu này. This heated side is 60-70 degrees warmer than the not heated side. Và như vậy là cái phần mà nó được làm nóng thì là nó sẽ có cái nhiệt độ cao hơn, cái phần không được làm nóng là từ 60 đến 70 độ. This gives a better adaptation because it's softer. Cái này là một cái kỹ thuật rất là tốt, tại vì cái mặt mà được làm nóng thì nó sẽ mềm hơn. And in particular, if you want to laminate two foils, you will get a better bonding between them. Nhất là khi chúng ta là sử dụng hai tấm vật liệu thì cái kỹ thuật này sẽ giúp chúng ta làm cho hai cái miếng đó là nó dính được với nhau, được ép vô với nhau được tốt hơn. For example, if you want to make an orthodontic tooth position. Nhất là khi mà chúng ta muốn làm cái positioner của mình đó, cái máy nằm ở trong những cái hai phần thì tốt hơn. We also can make one of these tooth positioner later on. Chúng ta sẽ nói về cái tooth positioner này sau. So we have a summary here. The heater is heating the correct side of the foil. Như vậy là cái bộ phận làm nóng nó sẽ làm nóng cái mặt thích hợp của cái tấm vật liệu. We have a very fast heater that is on temperature within 1 second. Và cái nhiệt độ mà nó sẽ đạt được đúng mức là chỉ trong vòng 1 giây, nên là rất là nhanh. It's an infrared heater. Đây là cái làm nóng bằng cái tia hồng ngoại. Infrared heater are heating the materials very evenly. Và với cái tia hồng ngoại này thì là nó sẽ làm nóng cái vật liệu của chúng ta rất là đều. And the heater is controlled. Và cái bộ phận làm nóng này là nó được kiểm soát. That means it's not becoming warmer and warmer. It stays at a certain temperature. Nghĩa là cái nhiệt độ nó sẽ giữ được rất là ổn định, chứ không phải là nó càng ngày nó càng tăng nóng lên. The heating times are also an issue. Và cái thời gian làm nóng thì cũng là một cái vấn đề mình cần quan tâm. In the BioStar, we can put in the heating time via the dash panel and the code. Chúng ta thấy ở cái máy BioStar thì cái thời gian làm nóng thì chúng ta có thể chỉnh được ở trong cái bảng điều chỉnh này. Or with a scanner, we can scan the barcode which is on the foil. Hoặc là chúng ta có thể là scan cái mã vạch ở trên cái tấm vật liệu thì là nó sẽ biết đó là cái nhiệt độ, cái thời gian làm nóng của nó. In the BioStar, we have a plus and minus button to put in the seconds and steps of 5. Chúng ta thấy đó là ở trên cái visa thì nó sẽ có cái nút đó là cộng với nút trừ, thì mỗi lần lên và xuống vậy là được 5 giây. Or we have a scanner as well. Ở bên hông này thì là cũng có cái phần để chúng ta scan cái mã vạch của cái vật liệu. Once again, a code from the BioStar for heating time, heated temperature, and cooling time. Nhắc lại là ở trên cái máy bay ra thì chúng ta sẽ có những cái chức năng mà sẽ được thành cái code, tức là về cái thời gian làm nóng, cái nhiệt độ làm nóng và cái thời gian làm nguội. The BioStar is the computerized version. BioStar này là cái máy mà nó được điều khiển và vi tính hóa. In the MiniStar, we almost have the same features, but we will get acoustic and optic signals for a more manual handling of the machine. Còn cái visa này thì nó có vẻ là thủ công hơn, tại vì nó sử dụng những cái tín hiệu quang học và tín hiệu âm. And the design is important. Và cái thiết kế của cái máy cũng rất là quan trọng. As you can see here, we always have a heater on the left and the pressure chamber and the platform on the right. Như vậy chúng tôi luôn luôn để cái bộ phận làm nóng là ở bên trái, còn cái bàn mà để đặt cái mẫu hàm thì nó bên phải. Now we are separating these two areas in our machines. Và tất cả các máy chúng tôi thì hai cái vùng này nó đều được tách biệt ra. You will later on see why this is so important. Và sau đây chúng ta sẽ hiểu tại sao cái thiết kế này nó rất là quan trọng.
biostar, 6 bar, and the scanner for the barcode. 6 bar of pressure. Chúng ta thấy với cái biostar chúng ta có cái lực ép đó là 6 bar và đồng thời nó có cái máy quét để quét cái mã vạch. We have a keypad here. Và chúng ta thấy ở đây là có một cái bàn phím. We have a very high pressure chamber. Và cái phòng mà cái buồng mà để ép này là nó rất là cao. Which is sometimes required in the orthodontic practice. Thường cái chiều cao như vậy là để đáp ứng cho việc mà chúng ta ép những cái cụ chỉnh hình đó. And of course, the latest heater technology. Và ở bên trái là chúng ta sẽ có cái bộ phận làm nóng với lại công nghệ tối tân nhất. Same heater as the Ministar. Đối với cái Ministar cũng vậy, tức là dùng cái hệ thống cái làm nóng. And this machine is semi-automatic. Và cái máy này là bán tự động thôi. So, your question now can be who is buying the biostar and who is going to buy the Ministar. Và như vậy cái câu hỏi đặt ra là ai thì cần mua cái Ministar mà ai thì cần mua biostar. Normally, if you walk into an orthodontic clinic in Germany, they will have a biostar. Thường thì là mấy bác sĩ chỉnh nha thì sẽ mua biostar. They know the biostar from the university, and as soon as they open their practice or their clinic, they need one. Tại vì ở ngay từ khi mà còn học ở trường đó thì đã sử dụng biostar rồi, nên ra mở hoặc là mua luôn biostar luôn. In Germany, in the orthodontic practice, they always have a small lab connected to it. Và ở trong mấy cái phòng mạch Việt Nam thường là họ sẽ có sẵn luôn một cái phòng mà lab. Maybe 1-2 technicians. Và có khi có từ 1 đến 2 kỹ thuật viên luôn. They use it all day long, the biostar. Sau đó thì sẽ làm mấy cái máng của họ bằng cái biostar. They have, in Germany, they have these debonding days. Và ở nước đó thì chúng ta có cái ngày mà tháo ra. So they probably call in 50-60 patients and remove brackets in the morning, one after the other. Và trong cái ngày này á, thì là có khoảng 15 tới 16 bệnh nhân mà được gọi đến để tháo cành. Yeah. In the afternoon, all the kids will go home with one of these clear splint retainers. Và tất cả những cái bệnh nhân được tháo cành này chỉ trong buổi chiều thôi thì sẽ đi về nhà mà có cái tháng duy trì luôn. In order to cover the wait time for the fixed retainer or for the ongoing treatment. Chúng ta thấy cái này là nó sẽ rất là tiết kiệm thời gian cho mình so với cái việc mình sẽ gắn cái mà cái cụ duy trì nó cố định. Because if they wait 2-3 days, they already have a relapse. Cái này nó rất là quan trọng bởi vì nếu mà chờ 2-3 ngày thì tôi trình răng nó đã chạy rồi. I will make one of these later, these orthodontic split retainer, and you will see what is important about that. Chúng ta chút xíu thì chúng ta có thể lên xem một số cái phụ mà mình có thể làm ở trong cái chỉnh hình. Basically, we have 4 different product groups. Chúng ta có 4 cái dòng sản phẩm khác nhau. Yeah. We have hard materials for splits, for trays, and for retainer. Chúng ta có cái vật liệu cứng thì sử dụng để làm máng, làm khay, và làm những cái phụ duy trì. We have soft materials for mouth guard, positioner, and bleaching. Những cái vật liệu mềm đó là chúng ta có thể làm cái máng bảo vệ, là làm cái positioner hoặc là cái khay tẩy răng. We have one material that is hard on one side and soft on the other side. It is perfect for paroxysmal splints. Có cái loại là một bên cứng, một bên mềm thì đặc biệt rất là tốt cho cái máng mà chống kiếm. And we have a thin material for we have thin materials. They are used as a spacer or separator. Ngoài ra chúng tôi có những cái vật liệu rất là mỏng để chúng ta có thể làm đó là cái vật liệu mà tách kẽ. We will also make one of these paroxysmal splints. That's very interesting. Yeah. This is what the materials are made of. Đây là những cái thành phần của cái vật liệu của mình. This material here, the low-S that discontinued. Có một cái này là cái Impronomes này là đã ngưng rồi không sản xuất. Unfortunately, it was a very good material. Actually, one of the best we ever had, but it is made of polycarbonate. Đây là một cái loại vật liệu rất là tốt nhưng mà nó là có cái bản chất là polycarbonate.
you know what polycarbonates are made of? Các anh chị mình có biết cái polycarbonate là thành phần của nó là cái gì không? They are made of bisphenol A, Tại vì nó là có cái thành phần là bisphenol A, which is suspicious for causing cancer. đây là một cái chất mà nó có người ta nghi ngờ là có thể gây ung thư. Although our material was tested and it was not emitting any of this bisphenol A, we removed it from our product range. Khi đó là các sản phẩm của tôi thì đều được không bị kịp, nhưng mà bởi vì là như vậy á, cho nên nó là chúng tôi phải bắt buộc bỏ. This here is the most common one, Duran. Cái này là cái Duran, đó là cái thay thường rất là thường gặp nhất. It's a clear split material. Cái này là dùng để làm các cái nén không? Yeah, we will use it later on. Là mình chút xíu nữa mình sẽ xem cái này. So if you get an offer from a supplier with a very cheap copolyester, be careful please. Nếu mà chúng ta có cái nhà cung cấp nào mà nói đó là cho chúng ta cái Duran nhưng mà rất là rẻ thì chúng ta phải coi chừng nha. There are two kinds of copolyester available. Bởi vì có hai cái loại copolyester. One is for industrial use. Là một loại là chúng ta sử dụng trong công nghiệp. And one is for dental use. Và một loại là chúng ta dùng trong nha khoa mình. The one for dental use is clear, it's clean, it's pure, it's biocompatible. Chúng ta thấy là cái loại mà sử dụng trong nha khoa đó thì là nó trong, nó sạch, nó rất là nguyên chất và đồng thời là nó tương hợp sinh học. The other one is much cheaper and not so good. Cái loại kia thì nó rẻ hơn nhưng mà nó không có tốt. So if you buy from China, from India or from Brazil, just be careful. Cho nên nếu mà chúng ta mua hàng của Ấn Độ, Trung Quốc hoặc là Brazil thì coi chừng nha. We have you always are careful with the Chinese products. We have soft materials like bioplast. Thầy học tôi biết là mình rất là sưu tập cái hàng Trung Quốc, còn là chúng ta có cái độ mềm thì cái mềm nhất đó là cái bioplast. And we have very hard materials for individual trays. Và ở cái phần bên phải đó là cái cột mà màu hồng đó là chúng ta sẽ sử dụng để làm cho cái khay cái nền thật cứng nhất. Here we have the elasticity module, which actually says how stiff, how hard the material is. Và cái cột bên trái này là chúng ta sẽ có cái mô đun đàn hồi để nó là càng lên đó thì là cái độ cứng nó càng tăng. Individual trays. And, yeah, please. Đây là khay cái nền. Dentures. Sau đó là cái hạt giả. Splints in the middle. Cái Duran đó là cái máng. Because they must be a little bit flexible, so otherwise you can't put them in or out. Với cái máng thì chúng ta thấy là nó phải hơi có độ mềm nhẹ một xíu để cho tháo lắp cho nó dễ. And soft materials for bleaching and for positioner or mouth guards. Các cái vật liệu mềm thì chúng ta thường sử dụng để cho cái máng kẻ trắng hoặc positioner hoặc là cái máng của mình. Individual trays. Đây là cái khay cá nhân. A mold for immediate crown and bridge work. Ta thấy là có những cái khuôn để chúng ta có thể làm những cái thầu tạo hoặc mở tạo. Now this material does not stick to the composite. Chúng ta thấy là cái khay này của chúng ta thì nó được nó không có dính vô composite. In Germany it is used instead of the impression tray. Và ở bên nước thì chúng tôi sử dụng cái kiểu này thay vì là chúng ta phải lấy dấu. Because then you can polymerize the composite outside the mouth and not in the mouth. Bởi vì với cái kỹ thuật này thì chúng ta có thể là quan trùng hợp với composite ở bên ngoài thì chứ không cần để trong miệng. Temporary partial dentures are made with the machine. Hàng giả tháo lắp là tạm cũng có thể làm với cái máy. Yeah, and here you actually can see something very interesting. Ở trên cái này chúng ta thấy có cái địa chỉ rất là thú vị. In the beginning I told you that we have a separation of a platform, working area and heater. The heater is here. Chúng ta nhớ là lúc nãy là tôi đã nói là cái bộ phận làm nóng nó nằm khác với lại là cái chỗ của cái buồng mà nén. Now you can exactly see why we have this separation of the two areas. Ở trên cái hình này thì mình sẽ thấy lý do tại sao chúng tôi để hai cái phần này nó khác biệt. Because we have to work on the model
and apply some acrylic here. Tại vì chúng ta cần phải làm việc ở trên cái hàng và có thể là phải sử dụng acrylic. While at the same time the material is heated on the other side. Trong khi đó thì chúng ta sẽ có thể là đồng thời để làm nóng cái tấm vật liệu của mình. Yeah. We will make one of these, and you will see how to get the wires into the material. Và cái này là cái cách mà chúng ta có thể là nén cái dây cuộn vào ở trong cái phần này nữa. And X-ray step for implants. Chúng ta có thể làm cái máng mà hướng dẫn từ X-ray. Bleaching skin. Đây là máng tẩy. Transfer mask for indirect bonding of brackets. Chúng ta có thể sử dụng để làm những cái máng mà khi chúng ta muốn gắn cái mắc cài mà gắn mắc cài mà gián tiếp. Normally these trays are used for lingual brackets. Thường thì mình sẽ sử dụng cái kỹ thuật này khi mà mình gắn mắc cài mặt lưỡi. Because there is no option, you must use a transfer mask. Tại vì chúng ta thấy là gắn trực tiếp thì rất là khó nên là nên sử dụng cái kỹ thuật gắn gián tiếp. Labial brackets, you would only use that to save time in the lab or in the practice if you have a bonding day. Nếu mà chúng ta có một cái ngày nào chúng ta hẹn gắn nhiều bệnh đó, thì chúng ta có thể là sử dụng kỹ thuật này để dán ở mặt ngoài, dán tiếp. But nevertheless, this is also a nice idea for doctors that are not so experienced in the orthodontic field to prepare it in advance, to mark the midlines on the model and do it nicely outside the hall. Đối với các bác sĩ nào mà mình chưa có nhiều kinh nghiệm trong cái việc mà dán mắc cài, chúng ta dùng cái kỹ thuật dán tiếp này nó tốt hơn, bởi vì chúng ta có rất là nhiều thời gian để chúng ta ngắm nghía rồi chỉnh cái mắc cài cho nó thật là chính xác và gắn lên trên miệng. Positional. Positional. Rapid pellet expander. Chúng ta có thể làm những cái khí phụ mà nông nhanh thành trên. Occlusal splints. Máng ngay. And here you can see a Duran splint, the polyester material. Ở đây đó là cái vật liệu đó là Duran và polyester. Plus some clear acrylic, self-cure acrylic on top. Và ở trên này chúng ta có nhựa acrylic tự cứng mà dạng trong đó. Yeah. You even can't see a margin or a difference. Both is clear and shiny. Chúng ta thấy là sau khi đánh bóng thì cái mép giữa hai cái vật liệu này là hầu như là không có phát hiện được. Of course, only if you polymerize the acrylic impression point. Dĩ nhiên đó là chúng ta thấy là chúng ta cần phải làm cái cho cái vật liệu acrylic này là nó không hoàn toàn cái trường hợp. Mouse guard. Cái cụ bảo vệ. We also can make one of this later if you are interested in it. Nếu mà chị nào thích đó thì mình cũng có thể là mình làm thử cái này. Yeah, anyhow, I will start later with one appliance, and then we go on with whatever you want to see. Và sau cái bài nói này thì chúng ta sẽ bắt đầu là làm ở trên cái máy luôn. Các anh chị mình thích cái ví dụ nào thì mình nói là làm. Brux's checker for diagnosis of bruxism and occlusal problems. Brux's checker này là mình sử dụng để mình kiểm tra những cái vấn đề khó khăn mà bệnh nhân có kiến ra hay không. This will also become a very interesting demo because you will learn a lot about the German doctors and how they make some really good money. Cái này thì các anh chị chắc sẽ hứng thú với cái này là tại vì nếu chúng ta coi cái này thì sẽ biết là ở bên Đức thì là các bác sĩ mà kiếm tiền tốt rồi này. Yeah. Dentists in Germany are doing quite well, but orthodontists are doing much better than they do. Thật ra thì là bác sĩ thì họ không kiếm nhiều tiền mà người bác sĩ chính nhà. Yeah. My daughter's doctor, she's a doctor specialized in kids. Con gái của tôi thì đi khám ở một cái cô là chuyên cho răng trẻ em. She has a sister, she's working as an orthodontist. Và cô này thì cũng có làm tiếng Anh nữa. And they compared their income. Và sau đó là chúng ta so sánh cái thu nhập. And the orthodontist income is 10 times higher than the doctor's income. Và bác sĩ chỉnh nha thì có cái thu nhập cao gấp 10 lần so với chỉnh nha tỷ bình thường.
They are both very good and successful doctors, but in a different field. Cả hai cái người này đó thì rất là thành công, nhưng mà vì là chọn hai cái lĩnh vực khác nhau. So, if you have forgotten everything after my training, you can double check it on our website. Nếu mà các anh chị không nhớ được tất cả những cái thông tin vừa rồi thì mình có thể xem lại ở trên cái trang web này. We have training videos which you can download. Ở trên này là mình có thể mình load về những cái video mà hướng dẫn. If you for some reasons cannot download the video, which may happen in some countries, Nếu mà trong trường hợp các anh chị mà có gặp vấn đề khi mình download những cái video này có thể xảy ra một số nước đó. you can get them from NKLab. They have all these videos at hand. Thì mình hỏi công ty NKLab để xin những cái video này. Material data sheets, Chúng ta có những cái thông tin về cái vật liệu safety data sheets. và những cái bản thông tin về cái vấn đề an toàn. They are also both available on the internet. Và tất cả những cái thông tin này đều có ở trên cái trang web. Many people are mixing these two things, safety and material data sheets. Một số anh chị mình hơi nhầm lẫn giữa hai cái này. For example, for one of our blanks here, any of it, hold on a second. You will find a material data sheet and not a safety data sheet. Chúng ta thấy với những cái loại toán vật liệu như vậy thì chúng ta sẽ có những cái mà thông tin về vật liệu chứ không có cái thông tin về cái sự an toàn. Simply because it's not a safety relevant material. Tại vì cái vật liệu này nó không có liên quan gì đến cái việc an toàn hết trơn. But of course, if it comes to some monomer, you will find a safety data sheet. Nhưng mà nếu mà chúng ta tạo những cái vật liệu như là vật liệu monomer thì nó sẽ có những cái thông tin về cái độ an toàn. You also can get manuals on the internet. Chúng ta cũng có những cái tờ hướng dẫn nữa cũng ở trên internet luôn trên web. And of course, the latest catalog version. Dĩ nhiên là có những cái catalog mà mới nhất của công ty chúng ta. Yeah, thank you very much. That was the PowerPoint presentation, the first one today. Và như vậy chúng ta đã xong cái bài trình bày đầu tiên của ngày hôm nay. I have another one for the snoring and another one for the clear